Tập 20. Giết, giết, giết. Nếu chiến hữu bên cạnh các cậu hy sinh, các cậu sẽ làm sao? Báo cáo. Báo thù cho chiến hữu. Xông lên. Vị trí của cậu là gì? Lính bắn tỉa. Nhiệm vụ của lính bắn tỉa là gì? Bắn tỉa hỏa lực mạnh vào chỉ huy của địch. Nhớ kỹ, quân nhân chỉ có hy sinh mới chí khí hơn. Chết vì tổ quốc vinh quang vô tận. Cậu ấy hy sinh, hoàn thành sứ mệnh của mình rồi. Còn các cậu phải tiếp tục giữ vững cương vị, hoàn thành nhiệm vụ. Kiên trì, chịu đựng để giành thắng lợi chung cuộc. Rõ. Giữ vững vị trí, kiên trì chịu đựng vì thắng lợi. Tiếp tục huấn luyện. Rõ. Giết, giết. Nhóc thư sinh ở bên dưới khí thế ngất trời. Lão Bàn, anh thở dài làm gì vậy? Không phát hiện ra à? Thằng nhóc này huấn luyện đánh trận không biết ngày đêm. Thực tế là muốn dùng công việc để che giấu nỗi đau khổ trong lòng. Có phải cậu ấy vẫn nhớ đến cô gái Mai Mai đó không? Nhưng không có tin tức gì của con bé đó. Lão Băng Mai Mai này thật sự là đặc vụ. Được rồi, được rồi. Anh đừng có thở dài thở ngắn ở đây nữa. Đợi cậu ấy huấn luyện xong rồi, tôi cùng cậu ấy uống rượu. Uống say rồi thì chuyện gì cũng quên không được nữa. Thì tìm một cô gái khác tốt hơn với điều kiện của nhóc thư sinh. Sợ là cả đời cậu ấy cũng không quên được cô ấy. Báo cáo tổng bộ mệnh lệnh được. Đoàn trưởng cấp trên đồng ý nghĩa dũng quân kháng Nhật cứu quốc, chỉnh biên thành Bắc Lộ quân rồi. Lần này chúng ta cuối cùng cũng đóng đinh phía sau thành bình ấp của giặc, để sau này lấy được Bồ Vương Trang và Mã Gia Đài, tạo nên thế bao vây thành bình ấp theo hình chữ phẩm. Thi, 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 thi. Nghĩa dũng quân kháng Nhật của quốc này là một vũ trang kháng Nhật địa phương tích cực. Chủ yếu là vì năm đó được tổ chức thành một đoàn của quân quốc dân đảng. 18 bơ chính đông bắc 7 thủ. Chính phủ quốc dân đảng lại từ bỏ nhiệt hà. Đoàn này giận dữ thoát ly khỏi số hiệu của quân quốc dân đảng, đánh cờ hiệu của nghĩa dũng quân kháng Nhật cứu quốc, lại thu nạp số lượng lớn vũ trang địa phương yêu nước kháng Nhật. Lúc đó thành thế rất lớn, nhưng lại thiếu tầm nhìn chiến lược, không thể dựa vào quần chúng, không thành lập một căn cứ địa kháng Nhật, cứ luôn lang thang khắp nơi như thổ phỉ. Năm đó có thiết lập quan hệ với đảng. Dưới tình thế lúc đó, chúng ta đã cố gắng khuyên họ di chuyển đến Thiểm Tây Sơn Tây Căn, cứ địa của chúng ta, nhưng đoàn trưởng kiên trì muốn ở lại Nhiệt Hà kháng Nhật. Sau nhiều lần bị giặc và ngụy quân vây hãm, tổn bẫy nghiêm trọng, sau đó đoàn trưởng cũng hy sinh. Do cơ cấu phức tạp của đội 5 nảy sinh nội chiến, sau đó đội 5 tan rã. Tư lệnh hiện tại tên Lưu Tân Uy là trung đội trưởng, trung đội cảnh vệ của đoàn trưởng năm đó. Sau khi chiến tranh chống Nhật nổ ra, lại dẫn quân cũ dương cờ, nghĩa dũng quân kháng Nhật cứu quốc, đến Tùng Sơn Tây Bắc Sơn Tây đánh du kích. Vẫn đi theo con đường đánh du kích khắp nơi của nghĩa dũng quân cũ.
Tình hình phân tán đánh du kích không tốt lắm. Khu căn quét năm ngoái gây tổn bẫy nghiêm trọng. Sau khi chúng ta khuyên nhủ, các đội du kích đã đồng ý chỉnh biến thành một tiểu đoàn do anh lãnh đạo. Nhưng do vẫn chưa cử cán bộ có năng lực tới đó thành lập chi bộ đảng, cho nên vẫn gọi là Nghĩa Dũng Quân. Vì anh và người tên Lưu Tân Uy này cũng có chút giao tình. Nhiệm vụ đầu tiên của tôi sau khi nhập Nam chính là đại biểu đảng của Nghĩa Dũng Quân năm đó. Sau đó đoàn trưởng hy sinh đội năm tan rã. Tôi quay lại Viên An, sau đó lại tới đoàn chúng ta. Nhớ lại những tháng ngày cùng anh em Nghĩa Dũng Quân kề vai tác chiến, rất nhiều cảnh tượng hiện lên trước mắt. Lưu Tân Uy lúc đó vẫn là một trung đội trưởng, nhưng vì không thông qua thẩm tra, mãi đến năm ngoái liên lạc lại mới chính thức tuyên thệ vào đảng. Chẳng trách anh là lãnh đạo cũ của anh ta. Bao nhiêu người qua đó cũng đều không nói được. Anh đi một chuyến, đại lưu manh này liền cãi ta quý chánh. Đại lưu manh là cái tên bọn giặc chửi anh ta. Con người anh ta rất tốt, là một tráng sĩ nhiệt huyết yêu nước. Cho nên tổ chức quyết định, khi chúng ta tổ chức lại đội du kích phân tán này thành tiểu đoàn độc lập, Tùng Sơn Bắc Lộ Quân, chiến đấu vì nhân dân với sự chỉ huy của đảng, thiết lập một chiến khu ở thành Bình Ấp, đâm một nhát vào sau lưng giặc được. Nên tổ chức quyết định đưa Trung Hiếu qua đó làm tiểu đoàn trưởng. Trút Trung Hiếu đi phải. Đây chẳng phải hất tay trên ông đây sao? Đoàn đập ai cũng có thể đi, chỉ có Trung Hiếu không được đi. Ai nói cũng không được, không đi đâu hết. Lão Tào sao có phải thấy ông đây sống yên ổn quá, không lại tới đào người của tôi. Tôi đi tìm Liễu đoàn trưởng nói chuyện không nói được Liễu đoàn trưởng, thì ông đây đi tìm sư đoàn trưởng. Lão Tào, Trung Hiếu đã trưởng thành rồi, đã không còn là nhóc thư sinh như trước, nên để cậu ấy xông xáo ra ngoài. Đến lúc đi rồi. Đến lúc đi rồi. Thằng nhóc này, tôi biết sớm muộn gì thằng nhóc cũng phải rời xa chúng ta. Nhưng lão bàn, đột ngột quá rồi. Đi đi. Con xe của anh chạy tới đây từ khi nào vậy? Thôi không thấy không tính. Cái này không tính. Anh đi lại đi. Nhóc thư sinh. Chính là cậu tôi lên rồi. Lông cánh dài rồi, cánh cũng cứng cáp rồi, phải tự ra ngoài đạp nước. Tự mình bay đi. Gọi là trời cao. Thỏa sức chim bay tôi mới học từ chính quỷ. Lần trước để cậu tới Bồ Dương Trang tuy nó là hơi xa, nhưng cũng là địa bàn của đoàn độc lập của tôi. Có chuyện gì thì cũng có thể lo. Lần này sai rồi. Cái cọc này cắm vào phía sau địch. Được. Cho dù đi đâu, chúng ta đều là quân nhân Trung Quốc đánh giặc, đều là Bắc Lộ quân đảng Cộng sản. Thật sự có chút không nỡ. Nhưng vui mừng. Thật sự vui mừng. Nhóc thư sinh, nhà chúng ta cuối cùng có thể trấn thủ một phương rồi. Lời này không thể nói như vậy. Chúng ta không phải là hoàng đế như trước đây. Bắc Lộ quân tới đâu đều phục vụ cho nhân dân. Sao lại học cách nói chuyện của chính quỷ rồi? Mấy lời này để chính quỷ nói với cậu. Nói chuyện chính đi.
Lưu Tân Uy ở Tùng Sơn này có hơi ngang ngược. Cũng là do trời cao hoàng đế ở xa nên không ai quản. Tôi sợ cậu mới tới sẽ không quản được hắn. Nơi tôi nói với Lữ đoàn trưởng một điều kiện. Cậu bây giờ là tiểu đoàn trưởng, kiêm chính quỹ của tiểu đoàn độc lập Tùng Sơn. Như vậy đồng chí ở Nghĩa Dũng Quân sẽ không có ý kiến gì chứ? Mấy chuyện này để chính quỹ đi làm công tác. Anh ta đồng ý cho cậu đi. Anh ta phải dọn sẵn đường. Đây không phải vấn đề có chức quyền hay không. Muốn lãnh đạo một đội năm mạnh, đôi khi cậu phải hung dữ một chút, phải ngang ngược một chút. Tôi nhớ rồi, ghi nhớ trong lòng. Dẫn mấy người đại nhãn cùng đi theo. Đều là các anh em đại đội 5 của cậu, dùng cũng quen tay. Những điều khác cũng không còn điều gì nữa. Nào nhóc thư sinh. Phải nhớ cho dù đi đâu đều là đoàn độc lập của Bác Lộ Quân. Đoàn trưởng tới lượt anh đi, rồi tới tôi đi à? Thắng rồi. Thắng rồi. Thắng rồi, đoàn trưởng cuối cùng cũng thắng một lần rồi. Trước giờ chưa thắng được cậu. Lần này lại cho tôi thắng một lần. Thằng nhóc này. Tôi nhận cái tình này của cậu. Đừng nhìn nữa. Đoàn trưởng nói công vụ bận rộn sẽ không đến tiễn đâu. Không phải chứ. Đừng quay đầu sau cái cây bên phải. Để anh ta phát hiện được anh ta sẽ xấu hổ. Được rồi, đã tiễn đến đây, rồi mọi người quay về đi. Các đồng chí con chết vì hiếu chết trung vì nước, để bảo vệ lãnh thổ của chúng ta, bảo vệ người nhà của chúng ta, chiến đấu đến cùng. Vì dân tộc Trung Hoa thiêng liêng chào. Thằng nhóc tốt. Đoàn trưởng bảo trọng. Xuất phát. Tạm biệt, lên đường thuận lợi bình an. Bà con đừng sợ. Chúng tôi là Nghĩa Dũng Quân quay về rồi. Là đội 5 của chúng ta, là đội 5 đánh giặc. Các anh em lên. Anh bạn nào sợ cái gì? Đừng sợ, chúng tôi là Nghĩa Dũng Quân. Bà con tôi là tư lệnh của Nghĩa Dũng Quân. Tôi tên Lưu Tân Uy, biệt danh là Đại Lưu Manh. Đại Lưu Manh sao lại là Đại Lưu Manh? Là Đại Lưu Manh thay người dân Trung Quốc. Chúng ta đánh giặc. Đại Lưu Manh oai phong Nghĩa Dũng Quân vạn tuế. Đại Lưu Manh oai phong Nghĩa Dũng Quân vạn tuế bà con. Mấy năm nay Nghĩa Dũng Quân chúng tôi rất khó khăn. Không lương thực không tiền. Lương đánh nhau với giặc nhiều năm như vậy, thương vong vô số.
Nhưng chúng tôi liều sống liều chết, cuối cùng cũng vượt qua được. Bây giờ đội 5 đã chuyển tới Tùng Sơn, càng ngày càng mạnh, không bao lâu nữa sẽ lấy lại nó. Nhưng mọi người đều biết, những ngày sống trên núi rất khổ, thiếu ăn thiếu uống. Cho nên, lần này chúng tôi tới nhất là cho mọi người hả giận, giết chén vẻ kiêu căng của giặc và Hán Giang thứ hai. Chính là mượn quân lương từ bà con. Mượn quân lương từ chúng ta có được không? Trưởng quan anh tới rồi. Trưởng quan anh vất vả rồi nói nhảm gì đó. Hôm nay ông đây tớ không phải để nghe ông nói nhảm. Nhà ông giao 1 không đê bạc tiền lương, 100 cân bột mì quân lương. 1 không đê bạc 100 cân bột mì rồi sao? Ai mà không có trách nhiệm kháng Nhật cứu nước, đánh giặc chúng tôi ở tiền tuyến bắn súng bắn pháo. Người hay ngựa cũng đều phải ăn. Chúng tôi còn phải liều mạng có biết không? Phải kêu các anh giao ít đồ thì sao? Nhưng các anh như vậy, các anh còn làm nghĩa dũng quân gì nữa? Đừng ông tổng bớt giận. Bớt giận. Ông tổng đánh giặc cực khổ. Chúng tôi nên hỗ trợ, nhất định phải hỗ trợ. Nhưng chúng tôi chỉ buôn bán nho nhỏ, thật sự kiếm không ra được nhiều như vậy. Chúng tôi cũng biết chiến sĩ ở trên núi rất cực khổ, nhưng cuộc sống người dân cũng khổ không kém. Từ khi giặc tới mỗi năm mỗi mùa, chúng tôi đều không được ăn gạo trắng bột mì. Lấy đâu ra mà giao cho anh? Thu hết đồ về giao nộp hết rõ. Đừng không thể lấy. Tránh ra các anh, sao các anh dám đánh người? Cút cha làm gì? Đừng muốn làm Hán Giang đúng không? Đừng nổ súng. Có tin ông đây bắn chết không? Đừng biết điều chút cho ông đây. Đừng có nhúc nhích, các anh đã lấy đi hết rồi. Ghi sổ đi. Tương lai có tiền sẽ trả lại cho mọi người, mau lên. Mau lên, để lại cho tôi một ít, nhanh nhẹn lên. Trại quân tình nguyện Tùng Sơn. Đến địa bàn của chúng tôi rồi, phải đánh tiếng với các anh em canh gác. Mau nói với anh Huy. Anh ngủ về rồi. Đúng là cẩn thận. Trạm gác ở xa như vậy, doanh trại của giặc ở dưới chân núi. Chúng tôi dù có ngủ cũng phải mở to hai mắt mới được. Sắp tới sẽ đổi thành bọn giặc không ngủ được. Dù muốn ngủ cũng là an giấc ngàn thu. Cầm đầu chính quỷ phong cảnh ở đây đúng là nhân dân tệ không? Dưới chân núi là thảo nguyên, đến mùa xuân mùa hạ còn đẹp hơn. Nghe cảnh hơn là nhìn cảnh hơn là cận cảnh. Đợi đến khi thật sự hòa nhập với cảnh vật này, sẽ biết được sau cảnh đẹp có bao nhiêu gian khổ. Đúng vậy, chúng tôi không chỉ đối mặt với vô số giặc, còn có cả ngụy quân, không phải đấu tranh với hoàn cảnh gian khổ này. Đại Nam những ngày tháng sống ở đây không tốt à? Tuy nói chặt là châu chấu sau mùa thu, nhưng càng ngày càng muốn mạnh hơn. Mùa thu năm ngoái truy quét với quy mô lớn, chúng tôi tổn bại không ít. Đại đội chúng tôi trước đây ở sông Tây Bá, hoàn cảnh nhân dân tệ không, nhưng địa thế không đủ hung hiểm, bị địch tấn công từ phía sau, bất đắc dĩ mới trút đến Tùng Sơn bên này. Xe tăng pháo của bọn chúng không có tác dụng, nên dựa vào địa thế đóng quân dưới chân núi. Do chúng tôi ở trên núi, tuy nói là có căn cứ địa bác lộ quân chi viện, nhưng có rất nhiều vật tư không thể lên núi, nên khi chiến đấu giảm người nghiêm trọng. Rất nhiều anh em không hy sinh trên chiến trường lại bị mắc kẹt và chết đói trong khe núi. Trung Hiếu sau này phải nhờ vào các cậu rồi. Tổ chức đặt kỳ vọng cao vào cậu và các cậu. Yên tâm, chính quỹ được Đại Nam. Anh cũng coi như thổ địa ở đây, sau này nhớ giúp đỡ Trung Hiếu và các đồng chí mới đến. Tất nhiên. Đại Nam là đội trưởng đội du kích sông Tây Bá, cũng là tham mưu tác chiến của Nghĩa Dũng quân. Chúng ta cũng coi như là đồng nghiệp. Anh là lãnh đạo cũ của tôi. Lúc đó các anh em đều rất ngưỡng mộ anh. Đáng tiếc lúc đó tư lệnh không nghe theo ý kiến của anh. Nếu không, bây giờ chúng tôi đã ở trong một tình cảnh khác. Mấy năm nay luôn bị bịt mắt, chỉ biết là hôm nay còn sống, ngày mai vẫn phải đánh giặc. Ngày nào chết ngày đó mới thôi.
Trong đầu không có một ý tưởng gì, rất bực bội. Bây giờ tốt rồi, gia nhập Bát Lộ quân. Chúng tôi được đi trên đường quang minh chính đại, thấy được ánh sáng rồi. Tôi nghe nói mấy năm nay anh cũng không rảnh. Sau khi Nghĩa Dũng quân cũ bị đánh tan, nói thật chúng tôi đã dao động về quê cưới vợ sinh con. Anh Huy bắt đầu lại, chúng tôi lập tức trở về bộ đội. Đánh không ít trận nhưng hai mắt vẫn tối. Trong lòng cũng không có ý tưởng gì, đúng vậy. Cho nên bây giờ để các chi đội du kích, các anh ở vùng Tùng Sơn này hợp lại, thiết lập một chiến khu Tùng Sơn. Anh Đại Năm sau này xin giúp đỡ nhiều hơn. Không cần phải nói, sau này chúng ta chính là anh em một nhà. Đại Năm về rồi, Xuyên Tử Gia đây là thủ trưởng mới đến à? Đúng vậy, đúng vậy. Đồng chí này ở đội năm nào sao lần trước tôi tới chưa gặp? Đây là Xuyên Tử Gia thợ săn. Sau khi anh xuống núi mới đến tất nhiên chưa gặp rồi. Tôi sống ở đảo Tây Sơn dưới chân núi Tây Sơn. Năm ngoái giặc càng quét đốt thôn của tôi. Con trai con dâu của tôi, còn có cháu của tôi, đều bị giặc thiêu chết. Tôi cũng là người được tư lệnh đào ra từ đống người chết. Bọn giặc nợ máu chồng chất với dân tộc Trung Hoa chúng ta. Tới lúc khiến cho bọn chúng trả gấp bội rồi. Đại Năm thủ trưởng đi đường chắc đói lắm rồi. Mau về thôi, tôi làm vài món cho mọi người ăn được. Mời chính quỹ được đi. Bên này được. Uy Tử anh ngủ về rồi. Anh ngủ, chính quỹ anh ngủ. Uy Tử anh ngủ. Vẫn như cũ, không thay đổi chút nào. Chính quỹ 2 năm rồi không gặp. Anh vẫn khỏe chứ? Vẫn khỏe. Chào các đồng chí, chào chính quỹ, chào chính quỹ. Tiểu quan. Lôi Tử, nghe nói thằng nhóc cậu làm trung đội trưởng rồi. Hầu tử chính quỹ vẫn như cũ. Sinh Tử, cao rồi, còn có trâu luôn rồi, đều lớn hết rồi. Đây tôi giới thiệu với mọi người. Vị này là đồng chí Trung Hiếu, đã Bát Lộ lâu năm. Đây đều là những nòng cốt Bát Lộ quân cử đến Trung Hiếu. Vị này chính là tư lệnh Lưu Tân Uy nổi tiếng ở Tùng Sơn. Tư lệnh Lưu, nghe danh đã lâu vất vả rồi, đi đường mệt nhọc. Trung Hiếu, lần này cậu gặp phải đối thủ rồi. Biệt danh của cậu là Nhóc Thư Sinh. Cậu phải biết biệt danh của tư lệnh Lưu chính là Đại Lưu Manh. Nhóc Thư Sinh. Tùng Sơn chúng ta đã có Đại Lưu Manh. Đây gọi là lưu manh có văn hóa. Bọn giặc nghe là phải sợ. Thôi đi chính quỹ, tôi đảm bảo với anh, tác phong của chúng tôi chưa bao giờ có vấn đề. Đến bây giờ chúng tôi vẫn là trai trẻ. Chính quỹ. Dù anh không muốn là trai trẻ, nhưng trên núi này ngoại trừ thỏ là có đực có cái ra. Nếu có vấn đề cũng chẳng biết phát huy ở đâu, thôi đi. Đồng chí Trung đồng chí, đừng để ý anh em. Chúng tôi tùy tiện quen rồi. Đại Lưu Manh là biệt danh giặc đặt cho tư lệnh Lưu. Nói là Nghĩa Dũng quân chúng ta đánh trận, đánh xong rồi chạy một vòng xong lại về đánh một gậy. Gọi là chiến thuật lưu manh vô lại đánh du kích. Phải đánh như vậy, phải đánh cho giặc bó tay chịu trói, không có chỗ để trút giận. Giống như mấy bà đánh đá trên đường Máng. Tư lệnh Lưu là Đại Lưu Manh. Nói rất hay. Bọn giặc chính là mấy bà đánh đá trên đường. Chính quỹ đồng chí Trung ngoài trời lạnh lắm. Chúng ta vào trong nói, vào trong ngồi. Xuyên Tử Gia Hà mấy con thỏ hôm trước bắt được cho tôi. Hôm nay phải nhờ tay nghề của anh rồi được. Chính quỹ đi, các cậu vào phụ bếp đi. Ngồi đi, mời ngồi. Ngồi đi đồng chí Trung, ngồi đi, cảm ơn. Chính quỹ, uống ly nước ấm được cho ấm người. Đồng chí Trung điều kiện trong nhà kém, không có trà, chỉ có nước lọc. Sao rồi, bây giờ có mấy người sau khi nhận được chỉ thị và đội du kích gần đây đều tập trung đến Tùng Sơn. Tổng cộng chưa đến 3 đại đội. Không còn cách nào, ở trên núi bức bối. Muốn ăn không có ăn, muốn uống không có uống. Chưa kể tiếp xúc với người dân. Năm trước giặc đóng quân ở dưới chân núi,
hoàn toàn chặn đường xuống núi của chúng ta. Cũng tại tôi không làm tốt công tác. Lúc nãy Đại Năm cũng đã nói về tình hình của các anh. Có thể kiên trì lâu như vậy dưới mí mắt của địch đã là rất khó khăn rồi. Anh Uy, chính quỷ nói đại quân sắp đánh tới rồi, còn đem theo mệnh lệnh. Chúng ta sắp đánh xuống núi rồi thật à? Vậy tốt quá rồi. Hai kẻ hấp tấp là như vậy tình thế hiện tại. Tháng 7 chiến trường châu Âu đã được định. Quân Mỹ gây thiệt hại nặng nề cho quân Nhật ở Thái Bình Dương, chỉ kiếm vào đất liền Nhật Bản. Quân đội Liên Xô hành quân về phía đông chỉ trong vài ngày. Lần này bọn giặc thật sự tiêu đời rồi. Căn cứ theo chỉ thị của Trung ương, tổ chức quyết định phải thiết lập căn cứ Tùng Sơn Bác Lộ Quân, đặt nền móng vững chắc cho việc trinh sát để giành thắng lợi cuối cùng. Nghĩa Dũng Quân các anh là đội tiên phong độc lập của Bác Lộ Quân. Chúng tôi từ hôm nay chính thức đổi tên thành Tiểu đoàn độc lập Tùng Sơn Bác Lộ Quân, trực tiếp do Bộ Tư lệnh chỉ huy. Tốt quá rồi. Đừng vội vui mừng. Sau này nhiệm vụ của các anh rất quan trọng. Không chỉ phải nhanh chóng đánh xuống núi, còn phải lập căn cứ Bác Lộ Quân ở chiến khu Tùng Sơn, đâm một mũi dao sắc nhọn vào tim của giặc. Các anh em bộ đội tấn sát ký, chi viện vật tư đạn dược cho chúng ta cũng sắp tới rồi. Tiểu đoàn Tùng Sơn như hổ mọc thêm cánh. Tin rằng các anh nhất định sẽ hoàn thành nhiệm vụ tổ chức giao phó. Nghĩa Dũng Quân 00, Tiểu đoàn độc lập Tùng Sơn Bác Lộ Quân, đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Đúng, ngồi đi. Cũng đừng nóng vội. Khoảng thời gian này chỉnh đốn lại đánh núi. Núi chỉ là bước đầu tiên của đoạn đường dài thiết lập căn cứ, nhận được sự ủng hộ của quần chúng đứng vững. Có thể so sánh với xung phong phi lưỡi lê được. Xuyên Tử Gia, nhóc thư sinh đi cùng với Bàn Lập Tân là làm gì vậy? Hình như là chính quỷ mới được cử đến của chúng ta. Đúng, nhìn là biết người làm công tác chính trị. Tú tài có tri thức hiểu lễ nghĩa. Lần này chúng ta có dáng vẻ của quân chính quy rồi. Chính quỷ này vừa tới, chúng ta sẽ là quân chính quy đường chính rồi. Sau này chuyện gì cũng phải có quy tắc. Đúng, sau này chúng ta có thể vỗ ngực nói mình trực thuộc tiểu đoàn độc lập Tùng Sơn. Bác Lộ Quân xem bác lộ người ta. Không, trang phục của bác lộ chúng ta rất thú vị. Xem ông đây xuống núi diệt trừ lũ giặc khốn dưới núi. Để xem thằng nhóc cậu làm gì. Nước sôi rồi thì cho thịt vào hầm được. Cán bộ và nòng cốt đã đến đủ chưa? Đến đủ rồi. Các đồng chí, bây giờ tôi tuyên bố cuộc họp đầu tiên của tiểu đoàn độc lập Tùng Sơn Bác Lộ Quân chính thức bắt đầu. Tốt. Đầu tiên cho phép tôi thay mặt đảng, thay mặt Bác Lộ Quân, gửi lời chào trân trọng nhất tới các đồng chí Nghĩa Dũng Quân đã chiến đấu gian khổ anh dũng trên chiến khu Tùng Sơn được. Giờ khắc này, tôi muốn lớn tiếng nói với các đồng chí đã hy sinh. Các anh em, chúng tôi vượt qua rồi. Chúng tôi muốn kế thừa di nguyện của các anh, càng thêm kiên cường chiến đấu, nỗ lực để giành được thắng lợi cuối cùng. Triệt để tiêu diệt quân xâm lược. Triệt để tiêu diệt quân xâm lược. Triệt để tiêu diệt quân xâm lược. Các đồng chí, chúng ta đã nghênh đón ánh bình minh của thắng lợi, nhưng vẫn còn cách một khoảng với thắng lợi cuối cùng. Chúng ta không chỉ đánh bại quân xâm lược, mà còn phải xây dựng một Trung Quốc mới. Nhiệm vụ tương lai của chúng ta rất quan trọng, đòi hỏi chúng ta phải càng nỗ lực hy sinh. Các đồng chí có lòng tin không có tốt. Tiếp theo tôi tuyên bố Bác Lộ Quân tổng bộ bổ nhiệm chức vụ cho tiểu đoàn độc lập Tùng Sơn Nghiêm. Sau khi Đảng ủy và Bộ Tư lệnh nghiên cứu quyết định, bổ nhiệm đồng chí Trung Hiếu làm tiểu đoàn trưởng kiêm chính trị viên tiểu đoàn độc lập Tùng Sơn Bác Lộ Quân, bổ nhiệm đồng chí Lưu Tân Uy làm phó trung đội trưởng, đồng chí Dương Đại Nam làm tham mưu trưởng,
Dựa vào đâu? Đây là ý gì? Hoàn tất tuyên bố chuyện gì vậy? Đây là ý gì là sao? Chính ủy ban. Anh có ý gì trung hiếu nào tiểu đoàn trưởng gì? Chính ủy, tôi không hiểu ai làm tiểu đoàn trưởng. Đúng vậy, anh Huy của chúng tôi làm phó tiểu đoàn trưởng. Ai phục chuyện này là sao? Đúng vậy. Chính ủy, tôi có ý kiến. Có thể cấp trên không hiểu lắm về chúng tôi. Ở Tùng Sơn này, chúng tôi chỉ biết anh Quy anh Ngũ. Nhóc thư sinh tiểu tú tài cái gì? Sao mới tới đã đóng cọc rồi? Không sợ trên núi gió to bẻ gãy à? Đúng vậy. Đây là chỉnh biên hay là thu nạp? Không cho làm tư lệnh. Bây giờ chức tiểu đoàn trưởng nát cũng không cho làm. Các anh em, chúng ta có nên nói cho anh ta biết đội 5 này là ai? Không đúng. Ồn ào cái gì? Im miệng hết cho tôi. Đội 5 của ai? Đây là đội 5 của đảng. Mọi hành động nghe theo chỉ huy, không hiểu hả? Còn là quân nhân không ngồi hết xuống cho tôi ngồi xuống. Có nghe không? Ngồi xuống. Cái trò gì vậy? Đúng vậy, cũng không cho nó lý. Chính quỹ chúng tôi tỏ thái độ. Chúng tôi kiên quyết chấp hành mệnh lệnh cấp trên, phục tùng sắp xếp của tổ chức, hoàn toàn phối hợp với quyết định và chỉ huy của tiểu đoàn trưởng Trung. Được, ngồi đi. Tiểu đoàn trưởng Trung, cậu nói mấy câu với mọi người đi. Chính quỹ, tôi mới đến vẫn chưa hiểu hết tình hình. Sau này công tác gặp phải vấn đề gì, tôi sẽ thỉnh giáo học tập phó tiểu đoàn trưởng luôn, tham mưu trưởng Dương và các đồng chí. Hôm nay khoan hãy nói cũng được. Các đồng chí, đi bên này. Bộ tiểu đoàn mấy hôm nay đang thu dọn, ở tạm nhà bếp mấy đêm. Ở đâu cũng như nhau, khí hậu ở trong núi lạnh thật phải. Tiểu đoàn trưởng, đây là Lôi Tử. Tuần tra về rồi à? Anh Ngũ chúng tôi về trước đây. Tôi Đại Nhãn. Bên này đi thôi. Thật không biết cấp trên nghĩ gì, cử một nhóc thư sinh tới. Anh ta là bác lộ lâu năm, chúng ta cũng là nghĩa dũng quân lâu năm. Dựa vào đâu? Dựa vào người ta là bác lộ chính thống. Bác lộ thì sao rồng mạnh cũng không kìm được rắn. Địa phương ở trong rừng này vẫn phải dựa vào anh Uy, anh Năm mới có thể đứng vững. Đúng vậy. Xem thử nhóc thư sinh đó có bản lĩnh gì. Vừa nhìn là đã biết chỉ là gói thêu hoa. Nói không chừng vài ngày đã lạnh quá chạy mất. Các cậu ồn ào lung tung gì vậy? Người ta là bác lộ, chúng ta không phải bác lộ à? Mấy chuyện này không phải chúng ta có thể nói được. Cấp trên có sắp xếp của cấp trên. Tư lệnh đã nói sao? Mọi hành động nghe theo chỉ huy. Các cậu ồn ào như vậy thì được gì? Đúng là tức muốn chết. Đúng vậy, còn chưa ngủ à? Xuyên Tử Gia tiểu đoàn trưởng ở đây mấy ngày. Tốt quá rồi Xuyên Tử Gia tiểu đoàn trưởng. Tôi soạn giường cho Đừng chúng tôi tự làm cho tiểu đoàn trưởng nghỉ ngơi. Đi, tôi đi đây. Làm phiền anh rồi, tham mưu trưởng không sao. Đưa tôi để tôi trải ra cho tôi tự làm được. Để tôi. Đừng giả vờ ngủ nữa. Tiểu đoàn trưởng và đồng chí Đại Nhãn ngủ ở giữa, mau dồn qua hai bên. Cậu không phải bên kia vẫn còn chỗ sao? Dựa vào đâu mà mới tới được ngủ chỗ thoải mái? Đúng không phải bên kia có chỗ sao các cậu? Đúng là tiểu đoàn trưởng ngủ chỗ của tôi. Xuyên Tử Gia eo và chân của chú bị thấp khớp. Bên kia lọt gió, mới đầu xuân gió lớn lạnh tề cống. Bác lộ quân, anh ta không phải cùng quy tắc với nghĩa dũng quân. Chúng ta, tiểu đoàn trưởng thì sao? Tiểu đoàn trưởng thì được ra quay. À, cậu nói chuyện kiểu gì vậy? Chúng tôi đã nói gì chưa được rồi? Người ta nói đúng, bên này còn chỗ mà chúng ta qua đó ngủ đi. Xuyên Tử Gia khoan đã, tiểu đoàn trưởng không sao đâu. Xuyên Tử Gia đàn ông chúng tôi đâu có sợ lạnh hơn nữa. Hôm nay cũng không lạnh. Không sao, ngủ sớm đi. Xuyên Tử Gia tắt đèn đi, buồn ngủ quá cậu. Cậu gì mà cậu mau đi ngủ. Đi ngủ. Được rồi, đừng ủ rũ nữa. Có gì mà không thể nói với tôi à? Không có gì.
Vẫn là câu nói đó. Chúng tôi là quân nhân, là đảng viên, tuyệt đối phục tùng mệnh lệnh của cấp trên. Tôi biết anh có giác ngộ này. Chính quỷ, anh là người hiểu rõ chúng tôi nhất. Chúng tôi luôn muốn làm bát lộ. Bây giờ đạt được nguyện ước làm bát lộ rồi. Bát lộ quân mọi hành động nghe theo chỉ huy. Chuyện này không có gì phải nói. Tôi tin lãnh đạo cấp trên cũng tín nhiệm chúng tôi. Nhưng các thủ trưởng đã từng suy nghĩ, tiểu đoàn độc lập Tùng Sơn chúng tôi đã chiến đấu trong vòng dây trùng trùng của địch, tương lai còn phải tiếp lập căn cứ. Đúng một nhóc thư sinh có thể dẫn một đội 5, có thể cưỡi lưng cọp, có thể đánh được dưới súng máy hạng nặng của địch không? Lần này Đại Nam nói đúng trọng tâm rồi. Tôi cũng không khách sáo. Tôi cũng không muốn nói đạo lý nhiều. Quan điểm của các anh là tại sao không cho cậu ấy là một chính trị viên đại diện cho đảng? Như vậy thì ngoài mặt, trong lòng đều dễ chấp nhận hơn phải không? Nhưng chúng ta là người nhà, không cần lo lắng cái gọi là vấn đề mặt mũi. Đúng là lần này tổ chức bổ nhiệm có hơi không nể mặt, thậm chí gây bất lợi cho công tác chỉnh biên tiểu đoàn Tùng Sơn trong thời gian ngắn. Nhưng đối với công tác chiến đấu sau này, đối với chiến lược lâu dài của tiểu đoàn Tùng Sơn là vô cùng chính xác, cũng là hợp tình hợp lý. Sư tử gia không được đâu, chú dùng đi đừng để bị lạnh. Đắp đi. Tôi nằm ở trong đó ấm, cậu nằm bên ngoài. Gần tường gần cửa gió lớn, cẩn thận ảnh hưởng đến eo và chân. Sau này lớn tuổi sẽ có bệnh. Đây đều là mấy đứa nhỏ lúc nãy dở tính khí thôi. Cậu đừng để ý. Không sao, mau đi ngủ, tôi đi nhà bếp xem thử. Khuya dậy rồi còn tới nhà bếp. Tôi xem thử lửa đã được chưa, ngủ đi. Cảm ơn, ngủ đi, chú đi cẩn thận. Không thêm người cũng không có nhiều trang bị, chỉ là đổi một cái tên. Nhưng chỉ việc đổi tên này cũng yêu cầu các anh phải hành động như một đội quân chính quy, khơi dậy tinh thần và uy phong của quân nhân Trung Quốc, bát lộ quân chúng ta. Nhờ vào các anh xin chính quyền yên tâm. Chúng tôi nhất định không phụ tín nhiệm của tổ chức. Chúng tôi nhất định. Lời của Phó Tiểu đoàn trưởng đại diện cho quyết tâm của tiểu đoàn Tùng Sơn. Chúng tôi nhất định dùng hành động chứng minh tiểu đoàn Tùng Sơn không chỉ là một con hổ dữ, mà còn là bầy sói xé xác quân xâm lược trên đồng bằng. Cố lên. Vì thắng lợi, vì toàn bộ Đông Bắc, vì ngày mai tươi đẹp của Trung Quốc. Bảo trọng. Anh Uy, vậy chúng tôi đi tuần tra núi đây. Anh còn chỉ thị gì không? Không có chỉ thị gì, đi ra sau núi xa xa chút. Được, hiểu rồi, đi thôi. Đi tuần tra núi, đi. Còn lại giải tán đi, cần làm gì thì làm đi, giải tán. Giải tán đi. Là như vậy, tối hôm qua lính canh sau núi nghe thấy có tiếng máy bay. Anh Uy sợ là lính trinh thám. Đến trinh thám của giặc còn hay vào núi à? Cũng không phải doanh trại của giặc ở dưới chân núi. Chúng ta phải chú ý nhiều hơn, không thể bất cẩn được, đúng không? Sớm muộn gì cũng phải nhổ cái gai trong thịt này. Không phải Lữ bộ có mệnh lệnh rõ ràng, sao không bằng chúng ta nhân cơ hội này chỉnh biên lại, đánh xuống sang bằng nó. Cũng coi như cho tiểu đoàn Tùng Sơn chúng ta tra oai. Không sai. Anh Uy, tôi đi cùng với đội tuần tra xem thử, quen thuộc tình hình xung quanh cũng được. Đại Năm, cậu đi với tiểu đoàn trưởng Trung.
Tiểu đoàn trưởng không quen với địa hình ở đây, đừng để bị lạc. Yên tâm đi đi, vậy tôi đi trước được. Nhớ tìm thật kỹ được. Ở đây cũng không có tìm cẩn thận được. Qua bên kia xem thử được. Anh Năm mấy anh em Lôi Tử đang tìm gì vậy? Xem có dấu chân người đi qua không? Trường ở vùng núi này rậm rạp và ẩm ướt, dễ để lại dấu chân, nếu chặt đi vào sẽ bước trên cỏ. Tiểu đoàn trưởng, tham mưu trưởng Dương một con thỏ, ốm trơ xương không có mỡ. Không sao, đi đi thôi, tiếp tục tìm. Thú vị đó, tôi lên xem thử có bắt được gì không. Quậy gì nữa đó? Xem thử có dấu chân không? Không sao.